Chuối tiêu hồng là giống cây ăn quả đặc sản của nước ta. Có giá trị kinh tế rất cao, chất lượng nổi trội bởi quả có mã vàng đẹp, hương vị thơm ngon, thịt quả chắc và không chua như những giống chuối tiêu khác. Các cây chuối tiêu hồng được nhân giống bằng phương pháp nuôi cấy mô cho quả đồng đều, ít các vết bệnh, thu hoạch tập trung, năng suất cao hơn từ 10 đến 20% so với trồng bằng chồi. Đặc điểm nổi trội của giống cây chuối tiêu hồng. Đặc điểm giống chuối tiêu hồng cấy mô. Cây chuối tiêu hồng nuôi cấy mô là loại giống cây ăn quả mới được trồng ở nước ta vài năm trở lại đây để thay thế giống chuối tiêu ta kém năng suất hay bị bệnh. Nhiều nơi còn gọi cây chuối tiêu hồng là chuối giả Nam Mỹ. Nguyên nhân là do hai giống chuối này cùng họ với nhau. Cây giống chuối tiêu hồng được nhân giống bằng phương pháp cấy mô nên có khả năng sinh trưởng và phát triển tốt, năng suất cao, chất lượng ổn định, cây sạch bệnh, có khả năng chống chịu các tác nhân gây bệnh trong quá trình sản xuất. Đặc biệt, việc nhân giống chuối tiêu hồng cấy mô đảm bảo cây con trồng cùng thời điểm và cho thu hoạch đồng loạt, có khả năng chịu úng, chịu hạn tốt. Cây chuối có thể trồng trên nhiều loại đất, nhưng tốt nhất là trên đất phù sa có tầng mặt dày, tơi xốp, nhiều mùn, giàu dinh dưỡng, giữ ẩm và thoát nước tốt. Trên đất có tầng canh tác mỏng, nhiều cát, nghèo chất hữu cơ hoặc nhiễm mặn. Cây chuối sinh trưởng kém hơn cho dù bón phân và tưới nước nhiều hơn. Đất trồng chuối nên có lớp đất mặt dày quá 0,75 m để dễ phát triển, hàm lượng sét và khả năng trao đổi cation trung bình khá. Cây chuối có thể chịu được độ pH đất trong khoảng từ 5.0 đến 7.0. Nếu đất chua quá hoặc kiềm quá sẽ ảnh hưởng đến chất lượng quả, không ngọt và không thơm. Cây chuối sinh trưởng tốt nhất ở những nơi ấm và ẩm, với sự phân bố đều về lượng mưa trong năm. Nhiệt độ lý tưởng trong khoảng từ 15 đến 35 độ C. Trừ khi điều kiện tưới nước tốt, lượng mưa không ít hơn 100 mm trên tháng. Mặt khác, cũng nên tránh trồng chuối ở những nơi hay xảy ra ngập lụt. Để cây chuối sinh trưởng thuận lợi, lượng mưa hàng tháng cần phân bổ đều và khoảng 200 đến 220 mm trên tháng. Vì chuối là cây thân thảo, không có mô gỗ nên rất mẫn cảm với gió mạnh. Vì vậy, những nơi có gió bão to cũng nên tránh. Ngoài ra, thời vụ trồng chuối cũng nên điều chỉnh tùy theo mùa vụ. Không nên trồng chuối muộn hơn 6 tuần trước khi mùa khô bắt đầu, hoặc tránh thời gian thu hoạch trùng với thời kỳ gió bão. Yêu cầu dinh dưỡng. Đạm có trong các bộ phận của cây chuối, nhất là bộ phận non. Đạm ảnh hưởng đến việc phân hóa mầm hoa, nhất là việc hình thành hoa cái. Thiếu đạm lá chuối mỏng, tốc độ ra lá chậm, nải ít quả, buồng ít nải. Nếu bón đủ đạm cây ra hoa sớm hơn từ 1 đến 2 tháng, năng suất tăng từ 5 đến 20%. Bón nhiều đạm lá dày, xanh đậm, quả nhiều nước, nhạt, cây chuối dễ nhiễm bệnh. Kali chứa nhiều trong thân giả, thân ngầm, vỏ quả và nhiều nhất ở các đỉnh sinh trưởng. Kali có ảnh hưởng rất lớn đến sản lượng và phẩm chất quả chuối. Thiếu kali, cây gầy, yếu, dễ đổ, dễ nhiễm bệnh, ở mép lá bị khô như cháy. Đủ kali, quả to, phẩm chất ngon, thơm, chống bệnh tốt. Thừa kali, làm cho quả chóng chín, khó bảo quản. Lân, ảnh hưởng không rõ bằng đạm và kali, nhưng bón đủ lân lá sẽ cứng, chống được nấm bệnh, lân giúp cho sự phát triển của rễ. Canxi, nếu thiếu canxi lá bị đốm vàng, kém xanh, phiến lá nhỏ, sức chống bệnh kém. Đặc điểm cây giống, mỗi buồng cho ra hơn chục nải, nặng trên dưới 30 kg, quả thơm ngon, bảo quản được lâu nên được người tiêu dùng rất ưa chuộng. Đặc biệt, bất kể mùa đông hay mùa hạ, màu sắc trái chín lúc nào cũng vàng tươi, rất bắt mắt. Để chuối cho thu hoạch vào đúng dịp Tết, quả thơm ngon, mẫu mã đẹp, cần sự tính toán, khéo léo của người trồng. Nông dân trồng chuối mỗi nơi lại có những bí quyết riêng, bởi đồng đất, khí hậu mỗi nơi mỗi khác.